Cảnh sát giao thông lập chốt bắt láo người dân, gặp ngay bác Tài là cử nhân trường luật và cái kết. Chưa cái thời điểm để mà hết cái thời điểm để thực hiện cái lộ trình cao biển. Thì bây giờ người ta tôi đã kiến nghị, tôi đã kiến nghị cơ quan kiến nghị chưa nhưng người ta trả lời là người ta chưa có điều kiện để lắp cái biển, chưa có điều kiện một cần vươn nên là tôi đấy là anh nói thôi, chúng tôi nói trên cơ sở văn bản, tôi không thể nói trên miệng được anh. Rồi bây giờ vào đây tôi làm biên bản cho. Đây gửi anh ảnh em cho mình ảnh không? Gì đây? Đây, Đăng Trọng 177682. đó, đúng không? Tôi làm công khai, anh cứ quay thoải mái. Em xin phép anh ấy nhá.